Chào các bạn, hôm nay mình ốp gạch men vách tường nhà xưởng ở quận Bình Tân. Ở đây ốp gạch men bằng xi măng nên mình phải tưới nước cho tường được thấm đầy nước để khi ốp gạch được đảm bảo chắc chắn. Gạch này là 30 x 60 và ốp nằm ngang. Sau khi đã cân cốt lấy mực, mình dùng máy bắn tia laser trực tiếp lên tường và ốp gạch theo mực bắn của máy. Khi ốp gạch, mình dùng thước bản cặp cho mặt gạch được phẳng và thẳng, và để ron khoảng 1,5 ly đến 2 ly để khi chất keo sẽ dễ bám vào kính cắt góc của gạch. Và sau đây là quá trình mình ốp gạch men nhà xưởng ở quận Bình Tân.
Video của mình đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.